Xin chào mọi người. Ờm, Hôm nay mình sẽ giới thiệu với mọi người một cái công cụ mà mình mới vừa làm gần đây. Làm nó thì cũng rất là nhanh chóng thôi, không có gì lâu lắc cả. Nhưng mà nó rất là tiện trong cái việc chúng ta code ở trên front-end lẫn trên cả back-end luôn, nếu như mà chúng ta dùng cái kiểu mono repo đó. Thì hồi xưa đó, trong cái thời gian trước đó nữa đó, thì mình có làm một cái repo khác, đó là Frontend Context. Nó sẽ là một cái plugin dành cho Visual Studio Code, mà cụ thể là khi bạn cài vào trong Visual Studio Code xong rồi bạn start cái server ở trên đó, thì ở trên cái app frontend mà bạn đang code đó, nó sẽ cho phép bạn lựa các cái element và bạn điền nó, rồi nó tự nó nhập lại vào trong cái con cursor. Nhưng mà con cursor gần đây thì nó không có, nó cố tình chống lại cái việc cho phép lập trình viên tương tác với lại cái giao diện. Mình cũng không hiểu tại sao họ lại làm như vậy nữa. Hồi xưa thì họ cho phép mình điền vào, xong rồi mình có cái cách hack cheat để mình điền vào xong rồi tự động mình enter ở đây để nó tự động nó send cái message. Nhưng mà bây giờ họ cố tình họ block cái chuyện đó lại rồi. Thế thôi, không không cho làm thì chúng ta sẽ không làm nữa. Trong khi là người dùng của họ là engineer giống như tụi mình, đúng không? Sẽ luôn muốn tìm cách để mà đưa thêm cái giá trị vào trong cái sản phẩm của họ, nhưng mà họ block thôi. Thì mình chuyển sang mình làm cái con khác. Đó là do gần đây công ty của mình cho tiền để mà sử dụng cloud code. Thì sử dụng con cloud thì mình mới bắt đầu xài cái cloud code của nó. Thì mình mới phát triển tiếp cái extension kia của mình, nhưng mà bây giờ là một cái Vite plugin. Thì bạn sẽ cài, cái cách dùng thì giờ nó sẽ đơn giản hơn. Thì bạn vào cái thư mục Vite của bạn đó, bạn thư mục frontend đó, rồi bạn cài plugin vào, rồi bạn đưa nó vào như là plugin của Vite thôi. Rồi bạn run dev thì bạn sẽ chạy được cái plugin này của mình. Nhưng mà điều kiện tiên quyết là các bạn phải có cái cloud code nhé. Bây giờ chúng ta sẽ demo thử xem như thế nào. Rồi bây giờ chúng ta sẽ install cái instant code này vô. Như thế này. Rồi bây giờ chúng ta chỉ buôn run dev là nó sẽ chạy thôi. Đấy, cái khác biệt là bây giờ bạn nhìn xuống cái góc phía bên dưới này, bạn sẽ thấy nó có một cái hình con mắt, mà bạn chọn vào thì nó sẽ cho phép bạn pick cái phần cái element ở trên cái website. Và khi mà các bạn pick vào đó, thì các bạn có thể nhập được cái prompt vào trong đây, mà nó sẽ tự động run cái con cloud code lên để mà thực hiện cái yêu cầu của bạn luôn. Thì nó có một cái khác biệt nho nhỏ so với là bạn tự điền con cloud thôi. Đó là bạn có thể pick đúng cái element mà các bạn muốn pick ở trên cái UI luôn. Và nó sẽ như bạn thấy ở đây nè, nó pick đúng vào trong cái component, kèm theo là cái đường cái nơi mà define cái component đó luôn. Rất là tiện dụng. Các bạn không cần phải vào đây rồi mở con cloud code lên để bạn bắt đầu code nữa. Ví dụ ở đây mình sẽ
Tắt bớt một số cái này đi, mình sẽ kêu nó viết lại you did it bằng Vietnamese đúng không? À không, dùng gradient đi. Này, đầu tiên nó hiển thị cái thông tin của Cloud Code và tiếp theo là cái phần output của con Cloud Code thôi. Bạn có thấy cái prompt của mình nó rất là đơn giản đúng không? Cái đơn prompt của mình chỉ đơn giản là apply gradient background, nhưng mà con Cloudy nó sẽ biết được chính xác rằng là sẽ apply vào trong cái element nào, và mình chỉ việc ngồi im ở đây và nhìn cái sự thay đổi ngay trực tiếp ở trên chính cái website thôi. Nếu nó không ok thì mình sẽ điền cái prompt khác, còn nếu nó ok hoặc là mình muốn chọn cái bit khác thì mình chọn ở đây. Đấy, hoặc là chúng ta sẽ bấm new chat để nó tạo cái chat mới. Extension thì cái plugin này thì nó chỉ có như vậy thôi đó, nhưng mà mình thấy là nó rất là tiện khi mà phải code với lại frontend, nhất là khi phải pick mấy cái context á. Và nó thì open source cho nên các bạn có thể lên trên cái repo của mình để tải về và sử dụng, nhưng mà điều kiện tiên quyết là các bạn phải có Cloudy nha, tại vì cái này nó chỉ là cái cầu nối, nó chỉ là giúp enhance cái context cho cái Cloudy thôi, chứ nó không chạy free cho các bạn được đâu. Yeah. Rồi.